Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Tuần này, Hana xin chia sẻ với cả nhà mình cách làm rau câu blanc phô mai lá dứa. Đồng thời, Hana cũng xin chia sẻ kinh nghiệm với cô bác, anh chị và các bạn tại sao phần lăn nấu hay bị lợn cợn, phần rau câu dù làm đúng mọi cách vẫn bị tách lớp và bị chảy nước. Nếu cô bác, anh chị và các bạn quan tâm, xin đừng bỏ qua những gì Hana chia sẻ nha. Trước tiên, mình sẽ đi ngâm rau câu. Phần nước Hana sử dụng 1,4 lít nước. Phần rau câu Hana sử dụng hai loại, 15g rau câu giòn và 6g rau câu dẻo. Vì nếu làm rau câu giòn không thì ăn rất là bở, không ngon. Mình sẽ ngâm rau câu khoảng 1 giờ. Việc ngâm sẽ giúp cho rau câu bớt ra nước khi nấu. Trong khi chờ rau câu nở thì mình sẽ đi nấu phần blanc phô mai. Hana sử dụng 4 lòng đỏ trứng gà. Phần lòng trắng mình sẽ cất lại, mình để dành làm bánh cho mùa Tết. Thêm vào 180ml nước cốt dừa, 120g sữa đặc có đường. Mình sẽ khuấy đều hỗn hợp này lên và để qua một bên. Tiếp theo, mình sẽ cho vào son 150g kem phô mai, 120ml kem sữa tươi. Mình sẽ khuấy ở lửa nhỏ cho tới khi phần kem phô mai tan hoàn toàn. Mình đừng có để sôi. Cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ sử dụng phới lòng khi mà mình nấu kem phô mai, vì như vậy sẽ giúp cho phần kem mịn mượt hơn. Sau khi khuấy xong, mình để nguội một chút. Khi hỗn hợp còn ấm tay thì mình cho vào phần trứng lúc nãy và khuấy đều. Mình sẽ lọc phần hỗn hợp này qua rây và cho trở lại cái son lúc nãy mình xài. Sau đó bắt lên bếp và khuấy ở lửa nhỏ cho tới khi hỗn hợp này sệt lại. Mình cũng tiếp tục dùng phới lông để mình khuấy hỗn hợp. Khi hỗn hợp sệt lại thì mình tắt bếp để qua một bên. Nhớ đậy nắp lại để tránh mặt bị khô. Sau 1 tiếng thì mình sẽ đi nấu rau câu. Trước khi nấu rau câu, Hana thường khuấy đều lên. Sau đó đậy nắp lại, nấu ở lửa vừa cho tới khi rau câu sôi. Trong thời gian nấu thì hạn chế mở nắp và khuấy sẽ giúp cho rau câu ít ra nước. Sau khi rau câu sôi thì mình cho vào 180g đường cát, 1/2 muỗng canh chiết xuất vani. Mình khuấy đều và nấu cho tới khi đường tan hoàn toàn. Nếu có bọt thì cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ hớt bọt nha. Bản thân rau câu để lâu hay bị ra nước, chỉ là rau câu giòn nó sẽ ít hơn là rau câu dẻo. Để làm những bông hoa, Hana chia rau câu làm 3 phần. Một phần gồm có 3 giá nước rau câu nhỏ, một phần gồm 2 vá và một phần 1 vá. Phần ít nhất Hana thêm vào 1 muỗng canh nước cốt dừa, 1/2 muỗng canh sữa đặc có đường. Mình sẽ khuấy đều để tạo màu trắng làm nhụy hoa. Phần nhiều rau câu nhất thì Hana thêm vào 1 muỗng canh sữa đặc có đường, 2 muỗng canh nước cốt dừa, 2 muỗng canh nước lá dứa. Mình sẽ khuấy đều để tạo cánh hoa. Phần còn lại mình sẽ thêm vào 1 muỗng canh nước lá dứa để mình làm lá. Đây là khuôn hoa và lá Hana sử dụng. Khuôn này Hana mua trên eBay. Trước khi mua, cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem size nha. Hana mua khuôn này hơi bị nhỏ. Mình sẽ cho ít màu trắng vào làm nhị hoa.
Sau đó mình sẽ múc lần lượt rau câu, nước cốt dừa, lá dứa mình chế vào để mình tạo bông hoa. Khi đổ bông và lá, cô bác anh chị và các bạn mình nhớ đổ rau câu hơi dày dày một xíu. Vì nếu mình đổ mỏng quá, phần bông và lá một chút ra bị dẹp, nhìn không có đẹp. Sau khi mình làm xong thì mình sẽ cho vào tủ lạnh để khoảng 5 phút là rau câu đặt lại. Phần rau câu còn lại thì cô bác anh chị và các bạn mình giữ ấm. Hoặc khi mà mình làm tiếp thì mình cho vào lò vi sóng bấm khoảng 10 mấy giây là rau câu chảy ra, mình tiếp tục làm cho tới khi hết. Phần bông và lá sau khi làm xong thì mình nhớ bỏ vào tủ lạnh và đem ra khỏi tủ lạnh khoảng 15 phút trước khi gắn lên. Tiếp theo thì mình sẽ đi đổ rau câu. Để làm phần viền giữa các lớp thì Hana sử dụng 50ml nước nóng, thêm vào 1 muỗng canh bột cà phê hòa tan và 1 muỗng canh đường. Mình sẽ khuấy đều. Phần rau câu thì Hana sẽ lấy khoảng 150ml nước rau câu. Mình để phần này qua một bên để một chút mình gắn bông lên. Để làm rau câu cà phê thì Hana sử dụng khoảng 350ml nước rau câu. Mình sẽ thêm vào phần cà phê lúc nãy khuấy đều và mình cho phần này lên bếp giữ ấm. Phần rau câu còn lại thì mình sẽ cho phần lăn phô mai vào. Mình cũng dùng phối lòng và khuấy đều lên. Cho son rau câu trở lại bếp, mình sẽ đun nóng. Mình vừa đun mình vừa khuấy cho hỗn hợp thật là hòa quyện và lấy ra khoảng 550g hỗn hợp rau câu. Thêm vào 50g nước lá dứa. Khi làm rau câu lăn phô mai thì trước khi cho vào khuôn, bác anh chị và các bạn mình nhớ lọc qua rây nha. Cái rây này mình đừng có chọn lỗ to quá. Mình sẽ lọc qua rây như vậy sẽ giúp cho phần rau câu này mịn mượt. Nếu mà có bọt khí thì cô bác anh chị và các bạn mình nhớ hớt ra và mình để cho phần này thật là nguội. Phần rau câu còn lại mình nhớ giữ ấm bằng nước nóng. Mình đừng có đun trực tiếp trên bếp, vì nếu mà mình đun lâu thì một chút rau câu này nó sẽ kẹo lại. Để các lớp không bị tách ra, cô bác anh chị và các bạn chỉ cần nhớ là mình luôn xăm trên mặt cũ và phần rau câu đổ vào thì phải thật là nóng. Phần cà phê này Hana sử dụng 100ml. Đối với rau câu dẻo thì trước khi đổ vào lớp thứ hai, cô bác anh chị và các bạn mình nhớ dùng khăn giấy mình lau khô phần mặt. Vì nếu mà mình không lau khô, mình có xăm hoặc là mình hâm nóng lại thì phần lớp vẫn bị tách. Còn phần rau câu giòn thì không bị chảy nước nên ít bị tách lớp, mình không cần phải lau lại. Lớp tiếp theo Hana sử dụng 300g rau câu phô mai. Mình cũng lọc qua rây cho thật là mịn và để cho thật là nguội. Phần rau câu phô mai thì cô bác anh chị và các bạn mình đừng để sôi quá, vì sôi cũng làm cho rau câu bị lợn cợn. Lớp cà phê này Hana cũng sử dụng 100ml. Và mình cũng để cho đông lại hoàn toàn thì mình hâm nóng phần rau câu lăn phô mai này cho vào khuôn.
Cuối cùng thì mình cũng đun nóng phần rau câu cà phê còn lại và cho vào. Phần rau câu này mình có thể nấu sôi. Và mình cũng để cho thật là nguội. Cuối cùng thì mình sẽ đi ráp hoa. Phần rau câu lúc nãy mình chừa lại 150ml nước rau câu thì mình sẽ đun sôi lên và cho vào khoảng 0,5 cm. Mình đừng có đổ dày quá, vì mình đổ dày quá mình bỏ hoa vô chìm nhìn không có đẹp. Trước khi ráp hoa thì cô bác anh chị và các bạn nhớ lấy những bông hoa này ra khỏi tủ lạnh khoảng 15 tới 20 phút cho bớt lạnh. Mình sẽ tạo hình tùy ý theo mình muốn. Sau khi ráp những bông hoa xong thì mình sẽ tráng một lớp rau câu mỏng lên phía trên. Phần rau câu này cô bác anh chị và các bạn mình cũng nhớ đun cho thật sôi rồi mình cho vào nha. Mình chỉ cần tráng mỏng một lớp cho những bông hoa này dính chặt lại với nhau. Mình đừng đổ dày quá. Mình đổ dày quá thì phần rau câu này nó che mất những bông hoa, nhìn không có đẹp. Vì mình làm rau câu giòn nên phần rau câu này sẽ đục, không được trong. Phần rau câu sau khi làm xong mình sẽ để cho thật là nguội và cho vào tủ lạnh ít nhất là 2 tiếng trước khi mình dùng. Và đây là thành phẩm của Hana. Nếu để ý thì cô bác anh chị và các bạn sẽ thấy phần rau câu của Hana không ra một chút nước nào luôn. Rau câu hoàn toàn khô. Phần lớp thì dính chặt với nhau, những bông hoa cũng vậy. Rau câu thì thơm mùi lá dứa và béo phần phô mai. Hana ăn cảm thấy vừa. Nếu cô bác anh chị và các bạn thích ngọt thì mình thêm đường nha. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Một tuần Hana xin chia sẻ một món ăn hoặc là một kinh nghiệm nào đó Hana học được vào thứ Sáu. Cô bác anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác anh chị và các bạn rất nhiều. Nhân dịp Giáng sinh, Hana kính chúc cô bác anh chị và các bạn một mùa Giáng sinh an lành bên người thân và gia đình của mình. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.